Ok, xin chào anh chị và các bạn ha. Thì mình là Tuấn đây. Hôm nay thì mình tới tiệm của chị Phương Nhi Aquarium. Lần trước ở tuần lễ sinh vật cảnh thì mình có quay nhưng mà không có chị ở đó. Hôm nay mình tới tận nơi để mình quay cho các bạn xem ha. Ok, và phía xa xa khi chúng ta thấy các bạn tên là Phương Nhi Aquarium. Đây là cơ sở của chị ha. Bây giờ mình vào trong mình quay cho các bạn xem ha. Đây là các bạn nhân viên ở tiệm, các bạn đang chăm sóc cây, đang làm việc rất là chăm chỉ. Chị chủ mình đâu ta, chị Phương Nhi đâu rồi ạ? Ồ, bà chủ trong kia kìa. Chào chị. Em là Tuấn. Chào bạn. Lần trước thì em có ghé cái tuần lễ sinh vật cảnh để mà quay tham quan. Hôm đó thì không có chị ở đó. Hôm nay thì theo lời yêu cầu của mấy bạn, em tới cơ sở của mình để em quay clip review về thủy sinh cho các bạn xem. Ok, không biết là bây giờ chị có thể giới thiệu em và các bạn biết những cái sản phẩm bên mình đang cung cấp là gì không ạ? Mời Tuấn đi ra đây theo mình nhé. Để mình giới thiệu cho Tuấn cùng các bạn biết là cái sản phẩm mà bên mình bán chủ đạo đó chính là những cái hồ thủy sinh đã set up sẵn. Bởi vì có rất nhiều bạn là không có khả năng thiết kế một cái hồ thủy sinh hoàn chỉnh, cho nên bên mình sẽ làm sẵn những cái mẫu hồ thủy sinh rất là đa dạng để cho các bạn khi mà tìm đến với cửa hàng mình là có thể mua ngay được một hồ thủy sinh xanh đẹp mà không cần phải chờ đợi gì hết. Nó cũng là tiện lợi ha chị ha. Mình tới nơi mình chỉ việc mình thích cái nào là mình bê về thôi. Đúng rồi. Không biết rằng là những cái hồ bé bé như vậy của mình nè chị, thì giá thành nó khoảng bao nhiêu chị ha? Những cái hồ nhỏ bên mình thiết kế thì nó có giá thành từ 1,5 triệu trở lên á. Với những cái size hồ mà để bàn này thì nó sẽ có cái giá vài triệu thôi. Và có rất nhiều kích thước và mẫu mã cho các bạn sử dụng. Bên mình là phục vụ rất nhiều những cái nhu cầu, ví dụ như là để bàn, để văn phòng, hoặc là có những cái hồ lớn hơn để trong phòng khách của gia đình. Giá cả của những cái mẫu hồ lớn này có thể là từ 3 triệu này, 2 triệu này. Những cây lớn hơn thì khoảng từ 4 triệu trở lên. Rất là đa dạng ha. Có rất nhiều kích thước lớn. Ngoài ra thì nếu mà gia đình bạn thấp hoặc là nhỏ, hoặc là cái diện tích làm việc của bạn nhỏ á, thì mình có thể rời qua bên đây. Bên đây là những cái hồ nhỏ hơn. Đúng rồi, mình còn rất nhiều những cái mẫu hồ nhỏ hơn nữa, kích thước từ 30 đến 40 thôi. Rất là phù hợp cho các bạn để văn phòng, để bàn làm việc. Rất là đa dạng và phong phú các bạn ha. Ở đây mình có thấy cái hồ nó bé bé nè, cái hồ này. Cái nó giống như rừng cây, nhìn nó xinh lắm. Ở đây nè chị Nhi, em thấy ở đây nó có rất là nhiều cái bố cục khác nhau, nhiều kiểu hồ khác nhau, nhỏ có, lớn có. Và cái bố cục nó cũng tương đối là nhìn rất là lạ mắt, bắt mắt. Thì không biết cái này là mình thiết kế theo catalog hay là mình tự sáng tạo không, cái này là do bên mình tự sáng tạo ra. Có những mẫu mà rất nhiều người thích, ví dụ như mẫu bonsai này là rất nhiều người thích này. Thì mình được đặt hàng rất là nhiều những mẫu này. Tuy nhiên là con người luôn phải sáng tạo mà, nên mình đã dành ra những cái không gian khác để thiết kế ra những cái mẫu lạ hơn. Ví dụ như mẫu rừng này. Mẫu này có tên gì không chị ha? Nó chỉ là cảnh rừng thôi, nói chung là cảnh rừng. Đó. Rồi những cái mẫu lũa mà mình ghép lại cho nó thành hình trái tim chẳng hạn. Đó. Rất là lạ mắt ha các bạn ha. Rồi cảnh cầu vồng đá. Cái này nó có rớt không chị? Không bạn, nó đã được dán chặt vào trên đó rồi. Và cây nó sẽ mọc và phát triển tùm ở trên đó. Rất là đẹp và lạ mắt ha. Ngoài những cái hồ này ra thì mình có những hồ lớn hơn đúng không chị? Đây, mời bạn qua bên góc bên này. Thì mình xin giới thiệu đây là một cái mẫu hồ lớn chuyên để phòng khách này. Những cái không gian lớn thì mình sẽ sử dụng những cái hồ lớn có tủ và hồ. Những cái hồ lớn này được set up gọn gàng để phù hợp với những không gian phòng khách. Những cái hồ này mình làm bự hơn. Cái hồ bự hơn thì em thấy ra nè, những cái hồ này nhỏ hơn nè, thì mình làm cái chân tủ này để cho nó đẹp hả chị ha? Cái chân tủ này ngoài việc là nâng cao tính thẩm mỹ của cái hồ thì đây còn là nơi để chứa những cái máy móc để phục vụ cho cái hồ sống đó các bạn. Ở trong đây có hai cái thiết bị khá là lớn ha. Đây là lọc thùng này để làm sạch nước, còn đây là bình CO2 này để cung cấp khí CO2 cho cái hồ thủy sinh của chúng ta. Thì nhờ có cái khí CO2 này cái cây mới được xanh tốt. Nếu không có nó thì nó không có xanh nữa hả chị? Đúng rồi, thì nó sẽ thiếu đi được cái dưỡng chất để có thể tồn tại được ở trong hồ thủy sinh. Nếu như mà có cái CO2 này thì mình có ảnh hưởng tới cá không chị? Không bạn, nó hoàn toàn không ảnh hưởng tới cá bởi vì mình sử dụng có định mức. Có định mức. Nếu mà như vậy có CO2 mình có bị kén cái loại cá thả vào không? Không bạn, hồ thủy sinh thì mình đã tạo ra một cái môi trường hoàn toàn tự nhiên nên con cá nào cũng có thể sống tốt trong hồ thủy sinh. Tuy nhiên để nói về động vật trong hồ thủy sinh á, thì mình chỉ nên nuôi những cái loài cá nhỏ thôi, ít phá hoại môi trường thôi. Thì như vậy mới đảm bảo là cả cây cả cá đều phát triển tốt trong hồ thủy sinh. Em nghĩ ban đầu em tưởng là mình thả con cá ít cá nhỏ để tạo cái không gian nhìn cho nó rộng lớn thôi, chứ em không nghĩ rằng là nó sẽ phá hoại cái hồ thủy sinh mình. Có rất nhiều loài cá là sẽ ăn phá cây, nên là mình sẽ không nuôi chung nó trong hồ thủy sinh.
Thì không biết rằng là một cái hồ đẹp như vậy nè, set up mọi thứ ok hết như vậy thì bên mình có giá thành là bao nhiêu chị? Giá thành của một cái hồ thủy sinh nó sẽ có 2 mức. Mức 1 là mức cơ bản thôi. Mức cơ bản thì đối với cái hồ này á là nó khoảng 18 đến 20 triệu. 18 đến 20 triệu. Là cho nguyên một bộ này nha. Là bao gồm cái hồ này thôi hả chị? Cả tủ, cả máy móc. Cả các cái dịch vụ đi kèm. Là cá được tặng luôn đúng không? Đúng rồi, cá tết là được tặng luôn. Còn cái mức giá mà cao cấp hơn, tức là phụ kiện của nó tốt hơn đó, thì nó là 27 triệu. 27 triệu. Đúng rồi. Mà cái này thì nó đã bao gồm những cái dịch vụ chẳng hạn như là mình vệ sinh hàng tháng rồi chị? Khi mà các bạn mua hồ bên mình á, đối với những cái hồ nào có mức giá trên 10 triệu á là sẽ được bảo hành máy móc 4 tháng và sẽ được bảo trì miễn phí từ 1 đến 3 tháng tùy vào cái mức độ giá thành mà các bạn chọn. Ví dụ như các bạn mua cái hồ nào từ 10 đến 20 triệu là sẽ được bảo hành máy móc 4 tháng và bảo trì miễn phí 2 tháng. Trên 30 triệu thì bọn mình sẽ bảo trì miễn phí 3 tháng. Và cái hồ có giá trị càng lớn thì cái thời gian bảo trì chăm sóc của bọn mình càng dài. Cái đó là đã bao gồm cái chi phí vận chuyển cho chị? Đối với khách hàng ở Hồ Chí Minh thì bọn mình free ship nha, giao đến lắp đặt hoàn thiện. Còn đối với những cái khách hàng ở tỉnh do là phải đi xa nên là sẽ phụ thêm một ít phí ship nữa. Cũng tốt, tại vì nhiều khi mình ở tỉnh mà mình thích cái hồ này quá. Bây giờ có nhiều chỗ họ không có ship chị, mình có ship thì quá tốt, phí tí cũng không bao nhiêu. Bọn mình có đội ngũ để có thể đi tỉnh và giao một cái hồ hoàn thiện cho các bạn luôn. Hay quá, đó là nhân viên của chị xuống dưới luôn nha các bạn. Đúng rồi. Chứ không phải là chỉ đưa cái hồ ra chành xe xong rồi tới nhà mình muốn làm gì làm đâu nha. Đấy là với hồ lớn nha. Còn những cái hồ nhỏ thì bọn mình vẫn đóng đi tỉnh nhưng mà sẽ đóng qua chành xe, tại vì nó nhỏ quá, chi phí nó thấp. Mà bây giờ cử nhân viên đi xa như thế thì sẽ tốn phí cho khách hàng. Do vậy là những cái hồ nhỏ như thế này là bọn mình sẽ đóng chành xe, đóng thùng xốp. Nhưng mà khách thí dụ trả phí cho nhân viên luôn thì mình cũng vẫn ok hả chị? Đúng rồi, nếu mà khách hàng nào chịu chi á, mà đồng ý là trả phí thì bọn mình vẫn sẵn sàng đi đến tận nơi lắp đặt cho khách hàng. Quá ok. Và giả sử như là có một cái bạn đó, bạn chơi cái hồ thủy sinh mà hồi xưa mới biết chơi thôi, bây giờ tự nhiên cái hồ nhìn vô xấu quá, bây giờ lên trên YouTube thấy chị Phương Nhi làm cái clip cái hồ quá đẹp, bây giờ họ muốn set up cái hồ đó nhưng mà họ không có cái kiến thức, thì bây giờ họ thí dụ họ nhờ bên mình là qua bên đó để tham khảo rồi mình set up một cái hồ mới thì không biết mình có nhận không chị? Có như vậy, bên mình có nhận set up đến tận nhà cho khách hàng luôn á. Đấy, bởi vì là có rất nhiều là người đã có sẵn cái hồ rồi nhưng người ta không có khả năng để tạo kiểu cho cái hồ đấy thì bên mình có nhận làm cái dịch vụ đó. Quá tốt các bạn. Ngoài cái hồ lớn này thì mời Tuấn đi theo mình nhá. Trong này mình có nhiều cái cảnh khác nữa này. Ví dụ như đây là cảnh cầu vồng đá này. Các bạn có thể thấy được là cái phần rêu ở trên cầu vồng đá đang phát triển rất là tốt. Rất là ấn tượng các bạn. Một cái hồ lớn hay được cấu tạo bởi đá này mình gọi là đá Tiger hả chị? Đúng rồi, đá này gọi là đá Tiger. Là từ những viên đá mình ghép lại luôn hả chị? Hay là một cái cầu như vậy nó có sẵn? Không, là từ những viên đá mình ghép lại và phải mất nhiều thời gian thì mình mới có thể ghép thành một cái cầu vồng đá mà nó trông nó trơn tru và hoàn thiện như này được. Cái hồ này khi mà mình set xong thì bao nhiêu lâu thì nó lên được như vậy chị? Hồ này có tuổi thọ được 2 tháng rồi các bạn. 2 tháng. Rồi cái quá trình mà chị làm ra cái hồ này, cái cầu vồng này thì bao lâu? Mình đã làm nó ghép cái cầu vồng này trong khoảng 3 ngày. 3 ngày cộng 2 tháng là 2 tháng 3 ngày để mà ra được cái hồ như vậy. Mà cũng phải rất là mất nhiều công đoạn, ý tưởng lên ý tưởng vân vân. Nói chung là cũng công phu các bạn, môn nào cũng đòi hỏi thời gian hết. Thì còn đây là giới thiệu với Tuấn, đây là cái cảnh bonsai. Thì cái cảnh này như mình giới thiệu ngay từ đầu đó là cảnh quốc dân luôn á. Hầu như ai mà bắt đầu chơi hồ thủy sinh cũng sẽ thích cái cảnh bonsai như vậy. Nên lúc nào trong cửa hàng mình cũng ưu tiên một cái hồ để chứa cái cảnh này cho mọi người có thêm sự lựa chọn. Em thấy ở trong cái cây bonsai này là mình cột cái cước. Cái cước hả chị? Đúng rồi. Rồi cho mấy cái này là khi mà nó lớn nó tủa ra hả chị ha? Đúng rồi, khi mà lúc mà mới đầu để mà giữ được cái rêu ở trên tán cây á thì mình sẽ dùng cái cước để cố định. Nhưng sau này khi cái rêu nó mọc dài ra bạn sẽ không còn nhìn thấy cái cước nữa. Ở phần lớn ở cái hồ của bên chị á là mình thấy cái hồ nó rất là trong sạch nha các bạn, nó không hề có một cặn bẩn gì hết trơn. Không biết là cái này phải là do quá trình mình chăm sóc không hay là mình có bí quyết nào không chị? Đúng rồi, bí quyết chủ yếu là do mình biết cách chăm sóc đúng cách và mình hạn chế nuôi quá nhiều cá tép cũng như mở đèn quá nhiều để dẫn đến cái việc là cái môi trường của nó mất cân bằng. Chính vì cái gì nó cũng quá đi á, khiến cho môi trường nó mất đi sự cân bằng thì nó sẽ dẫn đến những cái hậu quả như là bị rêu hại này, rồi bị đục nước này. Khi mà bị rêu hại như chị nói á
thì mình có cái giải pháp nào tốt hơn không? Nếu mà khi mà bị rêu hại thì mình sẽ tìm ra nguyên nhân của nó có nhiều nguyên nhân. Thứ nhất là do mất vệ sinh, do con cá nó đi vệ sinh nhiều quá này, hoặc là do ánh sáng này, do dư thừa chất dinh dưỡng này. Thì tùy từng cái mức độ của nó mình sẽ có những cái cách điều trị rêu hại riêng. Hay quá. Ví dụ như bạn có thấy là những cái cảnh này nó cũng khá đơn giản đúng không bạn Vân? Thì bây giờ mình sẽ dẫn bạn đến một cái cảnh mà nó rậm rạp hơn, nó phức tạp hơn. Phức tạp hơn hay nó đẹp hơn? Đây. Giới thiệu với bạn, đây là một khu rừng nhỏ của bên mình. Wow. Đó, bạn có thể thấy được sự rườm rà phức tạp của nó. Nhìn vô là thấy sướng liền các bạn. Đã thiệt chứ. Đây là một cái hồ mình đã set up khoảng nửa năm rồi. Nửa năm chị? Đúng rồi, để mình trưng bày nó tại cửa hàng. Do vậy mình đã thả rất là nhiều cá. Nhưng mà mình set up lâu như vậy thì mình có nỡ bán nó đi không? Mình muốn là khi mà khách hàng đến thì sẽ có nhiều trải nghiệm tốt với cái hồ này nên mình sẽ không bán nó. Đây là cái hồ mà vài chục tỷ chứ cũng không bán nha các bạn. Thì không biết là ở trong đây em thấy có những cái loại sinh vật ha, rất là nhiều loại ha, như là neon vua nè, rồi một số loại cá khác. Thì ở trong đây em thấy có mỗi con chùi kiến hay là con pleco gì đó. Thường cái họ này á, thì nó hay phá, nó hay gặm nhấm vân vân á, thì không biết nó có làm hại cái hồ mình không chị? Không, cái loại pleco mình nuôi nó rất là hiền. Nó không phải là dòng cá chùi kính như bình thường nên là nó sẽ không phá. Nó cao cấp hơn hả chị ha? Đúng rồi. Với cả cái hồ này mình đã thả khá là nhiều những cái loại cá phổ biến trong hồ thủy sinh để cho các bạn đến mua hồ thì có thể lấy đây làm ví dụ để chọn những cái loại cá phù hợp cho cái hồ nhỏ của mình. Thì em thấy ở bên ngoài á chị, khi mà người ta nuôi hồ thủy sinh đó, thông thường người ta hay có những cái con ốc chẳng hạn như là Nerita, ốc này ốc kia, người ta bỏ vào hồ để cho nó chùi, nó ăn cây cỏ rêu hại đồ. Mà ở đây em thấy chị gần như là không có luôn. Sở dĩ là bởi vì là cái hồ của mình thứ nhất là nó cũng ít rêu hại đi. Ý là đẹp quá rồi mình không cần không? Không phải, cái con ốc nó cũng có những cái chức năng riêng. Khi mà cái hồ nó bị rêu bám kính này và rêu hại á, thì mình sẽ sử dụng cái con ốc Nerita. Con đấy là để chuyên ăn rêu bám kính và ăn những cái rêu bám trên lũa. Còn có thêm một cái con ốc nữa gọi là ốc ăn ốc. Nếu như hồ mà bị nhiều ốc hại quá, cái con ốc hại nó chuyên ăn lá cây của mình á, thì mình sẽ nuôi cái con ốc ăn ốc đấy để nó tiêu diệt cái con ốc hại kia. Thì nó chỉ chia ra hai dòng thôi, một là ốc ăn rêu, hai là ốc ăn ốc. Không có con ốc ăn phân hay là con ốc ăn... Không có con ốc nào ăn phân hết. Tại vì thông thường là bên tụi em là cá, người ta hay nói vui cái là nhiều khi mấy bạn nghĩ rằng là cái ốc nó thả vô là nó sạch sẽ phân luôn, không còn gì hết. Không phải, thật ra nó không ăn cái đấy mà nó có thể gom lại cho mình thôi. Đó, chứ thật ra nó sẽ không ăn cái đó. Chị, em thấy ở trên đây á, cái đèn ở trên đây hơi chói, mình gặp xuống ha. Cái đèn ở trên đây á, thì nó đẹp ha, nó đẹp hơn những cái đèn ở ngoài đây. Không biết là có phải chị cưng hơn hay không mà chị để cái đèn nó đẹp hơn ha? Tại vì là mình sẽ trưng bày nhiều mẫu đèn khác nhau để cho các bạn có nhiều sự lựa chọn. Ví dụ như em thấy đấy, cái đèn này á, nó sẽ cho em được cái màu sắc thật và màu tươi, tươi hơn. Đúng rồi. Thế còn những cái dòng đèn thấp hơn á thì nó sẽ cho mình cái màu mà nó không đẹp bằng cái bên kia thôi. Nó không bằng mắt mình nhìn bên ngoài. Thì khi mà để gần với nhau mình mới thể so sánh được, còn bình thường thì các bạn sẽ để riêng thì sẽ không so sánh được cái chuyện đó. Chính vì như thế nên là những cái mẫu đèn mà tốt á, thường giá thành rất là cao bởi vì nó cho ra một cái màu sắc rất là tuyệt vời. Mình vừa dắt bạn qua xem những cái hồ lớn đó, thì bây giờ mình sẽ dẫn bạn ra cái không gian này. Thì ngoài cái không gian bên ngoài là mình trưng bày những cái hồ nhỏ, thì bên trong nhà này mình vẫn còn những cái hồ nhỏ nữa nha. Vẫn còn những cái kích thước nữa nha. Bởi vì bên mình tập trung ưu ái nhất là những cái hồ để bàn, để văn phòng đó. Hồ mini, hồ xe vừa hả chị ha? Đúng rồi. Rất là nhiều bố cục đẹp các bạn. Mình đặc biệt là mình rất là ấn tượng với những cái hồ dạng như vậy. Nhìn nó rất là cây cảnh, nhìn nó mang một cái thiên nhiên lạ lùng lắm, cảm giác nó lạ lắm. Như ở phía trên đây các bạn thấy không? Nếu mà mình nuôi một con gì bé bé rồi bơi di chuyển trong đây thì nhìn rất là đã. Phía bên đây mình lại là cầu vòng đá đúng không chị? Đúng rồi, mình có cả size lớn lẫn size nhỏ nữa để cho các bạn thích kích thước nhỏ hơn hoặc lớn hơn một chút thì đều có thể mua được cái cảnh đó. Đây là một loại đá khác nữa hả chị ha? Đây là đá đen Gia Lai. Đá là một cái vật liệu mà mình có thể thỏa sức sáng tạo. Có rất nhiều mẫu mã để có thể làm với đá. Thì em thấy ở đây chị có rất là nhiều cái kiểu hồ, rất là nhiều cái dạng hồ thủy sinh khác nhau. Nhưng mà không biết á, thí dụ như khách á, họ khó đi, họ không có thích cái kiểu hồ bên mình. Bây giờ cái tự nhiên là họ thích một cái gì đó ở trên mạng hoặc trên catalog nào đó, khi họ đem tới mình thì mình có set up không chị? Cũng còn tùy, có những cái mẫu mình có thể làm được thì mình sẽ nhận, còn có những cái mẫu mà nó khó quá, nó phức tạp quá, nó của bên nước ngoài thì có thể bên mình sẽ không nhận.
Và bên mình sẽ không nhận làm setup những cái mẫu của người khác cùng ở trong nước. Đó. Mình tôn trọng cái quyền của tác giả của cái sản phẩm đó, nên mình sẽ không làm lại cái tác phẩm của người ta. Rất là tôn trọng quyền tác giả các bạn. Thì chị sẽ không nhận setup những cái hồ mà ở Việt Nam mình họ setup như là có bản quyền rồi á. Ở đây em thấy chị có trang trí mấy khúc cây gỗ ở trên đây, cũng khá là đẹp chị. Nhưng mà cái này mình để chơi cho nó vui như vậy hả chị? Hay là để không, đây là những cái layout thô do bên mình sáng tạo ra. Thì ngoài việc là các bạn có những cái người mà người ta đã có sẵn cái hồ rồi đó, nhưng người ta chưa biết làm cái cảnh bên trong này, thì người ta sẽ chọn mua những cái layout bên mình làm sẵn như này để chỉ việc về gắn cây và bỏ vào trong hồ thôi. Cái này mình bỏ vào trong hồ là nó chìm xuống luôn hả chị? Đúng rồi. Không cần phải sơ chế, không cần gì hết. Đúng rồi, bên mình đã xử lý sẵn những cái lũa này rồi. Thì những cái nguyên vật liệu để làm ra được những cái bộ layout này mình có để sẵn ở ngoài này này. Đây là khu vực chứa đá này. Đây là đá hả chị ha? Cái này gọi là đá gì chị? Đây là đá vỉa. Đá vỉa hả? Cái này là mình mua là nó nguyên khối như vậy hả chị? Đúng rồi, bạn mua là nguyên khối như vậy đó. Và từ những cái mảnh ghép đấy mình mới ghép lại được để thành được những cái hình mà mình muốn. Cái này là mình bán là mình cho lựa luôn hả chị ha? Đúng rồi, bạn được lựa thoải mái đó. Đẹp quá các bạn. Cái này nếu mà ngồi mà để mà suy nghĩ ra bố cục thì cũng mất thời gian lâu ha. Ở đầu mình từng đá này, ở đầu mình set up ra, mình gắn, mình dán để cho nó ra một cái tiểu cảnh như vậy thì cũng hơi lâu. Đó, đây em có thể nhìn thấy cái hồ xếp đá này. Từ những cái cục đá 2G rất là nhỏ thôi, mình sẽ cắt ghép nó làm sao phải đập ra nha. Cái cục đá nó sẽ không được đẹp lắm đâu, không có độ nhọn đâu. Mình phải đập ra sau đó ghép lại thì mình sẽ được một cái cảnh đá trông rất là hùng vĩ như vậy. Cái này là đá đen Gia Lai này các bạn. Gia Lai, đúng rồi. Cái đá thì nó nhẹ nè. Đúng rồi. Phù hợp với những cái hồ nhỏ đó. Nhìn nó giống than đá. Phía bên trên này thì em thấy có những cái khúc gỗ lớn lớn. Những cái này là những cái cây mà để mình gắn cái rêu lên phải không chị? Đúng rồi bạn. Thì những cái size lớn này sẽ để dành làm cho những cái hồ có kích thước lớn hơn. Cái này là mình cũng phải ghép từ ấy, đâu phải là nguyên một khối vậy không chị? Mình cũng phải ghép từng miếng một đó. Để cho nó ra được một cái hình cái cây. Do vậy là cái cây nó sẽ không có cây nào giống cây nào hết. Hay quá các bạn. Một môn chơi rất là công phu ha. Ở đây có những góc nhỏ hơn nữa, dành cho những hồ nhỏ hơn, mà cái này nó có cái dĩa ra nè, mình dễ ghép mấy cái rêu lên. Mà sao lại có cái loại có cái dĩa như vậy mà cái loại nó có cái như vậy chị ha? Cái mà chùm kia thì mình thường gắn rêu, còn cái này mình thường gắn ráy lên trên đó. Cái cây ráy nhỏ nhỏ mình gắn lên đây rất là dễ. Và Tuấn biết không, để mà duy trì được một cái hồ thủy sinh xanh đẹp như này, cái phần phụ kiện của hồ thủy sinh cũng rất là quan trọng đấy. Do vậy là mình đã dành những cái không gian này để trưng bày những cái phụ kiện dành cho hồ thủy sinh này, để các bạn có thể đến và tìm hiểu, chọn lựa thoải mái những cái loại phụ kiện phù hợp với kích thước hồ của mình. Đây là những cái dòng lọc thùng treo sẽ sử dụng tốt nhất cho những cái hồ mà từ 30 cho đến 60 lít nước. Cái thùng này là bao nhiêu lít nước chị? Cái thùng này sẽ sử dụng tốt cho cái hồ từ 20 cho đến 40 lít nước. 20 đến 40 lít. Ngoài ra thì công dụng chính của nó còn là lọc phụ cho những cái lọc thùng lớn nữa. Thế còn phía ở trên này là mình trưng bày những cái dòng lọc thùng lớn dành cho những cái hồ mà từ 60 cm trở lên đó. Đó, giống như là vừa nãy mình có mở một cái tủ ra đó, là bạn sẽ thấy cái lọc ở bên trong đó đó. Đây cũng thương hiệu rất là nổi tiếng đó bạn, Atman nè. Mời bạn vào đây. Trong khu vực trong này á là nơi mình trưng bày những cái loại phụ kiện nhỏ nhỏ thôi, để phục vụ cho hồ thủy sinh. Ví dụ như là đèn led nhỏ nhỏ này để sử dụng cho những cái hồ nhỏ. Cái đèn mình gác lên cái hồ bé bé không chị? Thì có rất là nhiều size, nhiều kích thước. Ngoài ra thì mình còn có những cái gọi là, ví dụ như đây gọi là vi sinh này. Đây hồ là thủy sinh Bio thì chúng ta sẽ sử dụng vi sinh để làm trong nước hàng tuần. Đó. Rồi có những cái sản phẩm ví dụ như là CO2, bộ kit CO2 này. Đèn, mình có rất nhiều loại đèn phù hợp với rất nhiều cái kích thước hồ khác nhau. Ngoài ra thì còn có một số những cái món tiện dụng, ví dụ như là cái timer chẳng hạn. Timer này là dùng để tự động bật tắt đèn và CO2. Nó tự động bật tắt luôn hả chị? Đúng rồi, thì bạn sử dụng cái này thì nó sẽ tự động bật tắt và mình không cần phải là ngày nào cũng phải mở nó ra để tắt mở. Khi mình cắm điện thì nó sẽ tự động bật tắt. Đúng rồi. Hay quá. Đó, thì trong cái phụ kiện thì có vô vàn phụ kiện. Rất là nhiều. Nhưng mà cái phụ kiện này mình sẽ lựa chọn theo những cái tiêu chí, ví dụ như kích thước hồ này, mẫu cây mình trồng. Thì từ cái cảnh mình trồng đó mình sẽ chọn được ra máy móc nào là phù hợp với nó. Đó.
Thì ngoài cái khu vực để phụ kiện này ra, không biết là mình có khu vực nào để mình để những loại cây thủy sinh? Mời bạn Tuấn qua đây. Mình có để dành khu vực này để chứa những cái cây thủy sinh và những cái cây bonsai mình đã gắn sẵn rêu này. Tiện quá các bạn. Này về là chỉ bỏ vô rồi set up tí xíu sơ sơ là được ra cái hồ rồi đó. Đúng rồi. Hay quá. Mình đã làm sẵn rồi, các bạn thao tác về sau rất là dễ. Những và cái đơn này giản. làm sẵn vậy thì giá nó cao hơn nhiều không chị? Như cái cây nhỏ nhỏ này là bao nhiêu? Như cái cây đấy là 250.000 đó bạn. Ồ, cũng rẻ các bạn. Đã làm sẵn hết rồi, về bỏ vô thôi. Còn cái cây bự nhất chị? Cây bự nhất là 550.000. 550.000. Có lộn không ta? Cái này nó gấp mấy lần cái này luôn mà chị? Không, bên mình đã tính toán và đã đưa ra cái giá đấy để ra thị trường là rất là hợp lý rồi. Giá tốt các bạn. Cái cây kia cái thế nó rất là đẹp nha. Cái thế nó cong cong nha. Ok. Còn khu vực bên này là cây xanh này bạn. Có rất là nhiều màu. Cái này giống cỏ quá chị. Đúng rồi, nó là cỏ narum. Cỏ narum. Cỏ mà nó có tên cái là nó thủy sinh liền ha. Cây nào cũng có tên hết á. Cỏ nó có cái tên đẹp đẹp cái là nó thủy sinh liền. Đó, còn đây là khu vực cây màu đỏ. Nhưng mà đối với những cái cây màu đỏ này thì cần rất nhiều CO2 này. Và cần một cái loại đèn thật là mạnh thì mới có thể làm cho cái cây đỏ được. Nó mới đỏ lên hả chị? Rồi, còn nếu mà không có đèn không mạnh thì nó có nhiều yếu tố. Ví dụ đèn không mạnh này, đất thì bạn không có cốt nền này, rồi là CO2 không có này thì sẽ không thể trồng được những cái loại cây cắt cắm mà nó có màu sắc rực rỡ. Thì nếu mà bạn không có những cái đấy thì mình giới thiệu bạn đến những cái loại cây khác mà không cần CO2 nha. Đây là cái cây này gọi là dương sỉ này. Dương sỉ là tên chung thôi. Tên chung của cái dòng này gọi là dương sỉ thôi, nhưng mà nó có tên khác nhau đó. Ví dụ như đây là dương sỉ châu Phi mini này. Dương sỉ châu Phi mini ha. Dương sỉ lá hẹp này. Dương sỉ sừng hiêu này. Thì đây là những cái khu vực mà cái cây này sẽ không cần CO2, rất là dễ sống. Thậm chí bạn không cần cắm nó xuống đất luôn. Dinh dưỡng ít thôi mà nó vẫn sống tốt được. Làm sao chị nhớ được tên các thứ ở đây ta? Tại vì em nhìn nó cũng hao hao nhau. Cái này là dương sỉ gì lá hẹp hả chị? Không, châu Phi mini. Thấy không, lại quên thấy không? Còn cái đây mới là dương sỉ lá hẹp này. Lá hẹp ha. Đây bạn sẽ dễ nhầm lẫn giữa dương sỉ lá hẹp và dương sỉ mỹ nhân lắm luôn á. Cái này là dương sỉ mỹ nhân. Đúng rồi. Sao em thấy lá hẹp nó đẹp hơn mỹ nhân ta? Cái mỹ nhân mà không đẹp bằng. Mấy cái này nó cần ánh sáng nhiều không chị? Không, cây cần rất là ít sáng luôn. Ít sáng ha. Đúng rồi. Thì ngoài cái cây dương sỉ ra bên mình còn có những cây ráy này nữa này bạn. Cái này là thông dụng nè, cái này mình hay thấy nè. Cái ráy này thông thường là người ta cũng hay trồng á chị ha. Hoặc là mình để ở trên cái cây như là nó rồi, thường là ráy nó sẽ được gắn lên giá thể, gắn lên đá hoặc lên lũa. Cái này cũng là ráy luôn hả chị? Đúng rồi, đấy là ráy lá tròn. Còn phía bên này là rêu. Đúng rồi, rêu. Mình đã để sẵn vào vỉ rồi và bán theo vỉ thì rất là dễ cho các bạn về tự setup. Cái này về cái mình lột lên xong rồi mình gắn vô hả chị ha? Dạ đúng rồi. Cái này nó có nhiều loại rêu luôn không chị? Có nhiều loại, nhưng mà hiện ở trong cái hồ này của mình chỉ có là US Fit này. Bên trong cao cao kia là Flame. Flame. Cái này là mini Taiwan. Bên trong kia là Whipping Sinh. Kia không có nhiều mà nãy giờ 4-5 cái tên rồi đó. Wow, nó cũng nhiều loại các bạn. Rêu thì có đến mấy chục loại, nhưng mà đây là những cái loại phổ biến nhất và dễ trồng nhất. Đúng rồi. Nhìn nó cũng hao hao nhau. Chị, không biết là khu vực nào mình để cá để cho các bạn lựa chị ha? Bên mình không bán cá ạ. Ok vậy. Rồi thí dụ giờ em mua hồ về xong rồi em phải đi chỗ khác em mua cá thì nó hơi phiền á chị. Không bạn, khi mà bạn mua hồ về là bọn mình đã chuẩn bị sẵn cho bạn vừa cá, vừa tép, vừa thức ăn để bạn nuôi mà không cần phải đi ra ngoài mua. Tức là mình có đầy đủ luôn rồi. Mình chỉ cần qua mình chỉ bê cái hồ về là có đầy đủ hết rồi. Chỉ là mình không bán cá nhưng mình vẫn có cá nuôi dưỡng để tặng cho mỗi người mua hồ. Là tặng luôn rồi đó các bạn. Hay quá. Mình sẽ dẫn bạn đến cái khu vực mình cá tép mình nuôi để tặng cho mọi người nha. Đây. Cái này đúng là nuôi vì đam mê nè, tức là nuôi để tặng chứ không phải là để bán. Đây là cái khu vực tép để khi mà mỗi lần mà có hồ mà bán nguyên combo á là mình sẽ tặng tép và cá neon. Đây là tép. Cái tụi này nó có tên gì không chị? Tép này là Dream Blue và cái con này là vàng Đài Loan. Vàng Đài Loan và Dream Blue ha. Bên này cũng là vàng Đài Loan này, bên này tép này là tép đỏ này. Còn con bên này là vàng sọc và Really đỏ. Tụi này nó dễ sinh sản không chị? Nó dễ sống rồi, không? nó dễ sống lắm bạn. Phía ở trên này thì mình có tép đỏ và tép cam. Đỏ và cam ha. Thì không biết rằng cái cơ duyên nào đưa mình đến với cái bộ môn thủy sinh này chị? Đó là từ ngày mà mình được bác mình cho một cái hồ nhỏ á. Thì mình đi ra cái khu vực Trường Trinh á, lúc đó là có rất nhiều tiệm thủy sinh ở đấy. Không tiệm bán cá thôi, chưa phải là thủy sinh, họ cũng không chuyên thủy sinh đâu. Nhưng mình thấy có những cái cây sinh động quá nên mình mua về mình trồng.
Sau đó mình thất bại rất nhiều lần. Mình cứ trồng mà nó cứ chết, sau đó mình lại tìm hiểu là tại sao cái cây này lại chết. Rồi mình cứ đi mua lại nhiều lần, cuối cùng mình cũng trồng thành công nó, và mình đã đúc kết được cái kinh nghiệm là nó phải cần có những cái điều kiện như nào nó mới sống. Và từ đấy là mình có một hồ, sau đó là sinh ra nhiều hồ nữa. Và mẹ mình nói là tại sao mày không bán đi, vì mày đã bày quá nhiều ở trong gia đình này rồi. Thế là từ đấy mình nghĩ rằng mình có nhiều như vậy mình có thể bán được thôi. Thế là mình bắt đầu bán, và cách đây 11 năm là cửa hàng Phương Nhi Aquarium. 11 năm? Wow, chỉ có một chi tiết nhỏ là bác tặng cho một cái hồ bé bé rồi xong rồi về chơi, mà đó là một quá trình 11 năm đó các bạn. Dạ, thì không biết rằng trong quá trình mình phát triển thương hiệu Phương Nhi Aquarium thì không biết là mình có gặp khó khăn gì không chị ạ? Có chứ bạn. Trong những cái ngày đầu mà phát triển cái cửa hàng của mình á, thì mình cũng gặp rất là nhiều khó khăn. Ví dụ như là cái lượng khách hàng người ta chưa biết đến mình nhiều, thì mình cũng phải đi tìm kiếm khách hàng. Rồi những cái nguyên vật liệu nó không có sẵn như bây giờ đâu. Mình phải tự đi tìm kiếm những cái nguồn nguyên vật liệu mới để mình về mình xây dựng cho cái cửa hàng của mình. Thì đấy là những cái khó khăn ban đầu. Thế còn bây giờ thì đã rất là đi vào ổn định rồi. Nên là mình vẫn phát triển mà không gặp nhiều trở ngại như ngày xưa nữa. Thì em thấy có nhiều bạn bắt đầu chơi thủy sinh ha. Thì có nhiều người họ vài cục đá, cái cọng rong là họ kêu là hồ thủy sinh rồi. Thì cái đó có được gọi là nhập môn không chị? Và nhập môn cái môn này thì mình cần lưu ý gì? Thật ra thì thủy sinh muôn màu muôn vẻ. Và mỗi cái hồ thủy sinh á, cái mức độ đánh giá đẹp xấu á, là do người chơi. Cho nên là có những người mà người ta thích cái xu hướng đơn giản, người ta chỉ vài cọng rong với một cục đá thì người ta cũng cảm giác như đấy là một cái hồ thủy sinh rồi. Nhưng mà thực tế về mặt chuyên môn như của bên mình ấy, thì là nó không đáp ứng đầy đủ những cái yếu tố ở trong hồ thủy sinh, thì nó sẽ chưa được gọi là hồ thủy sinh. Thì những cái yếu tố đấy là phải có đất này, có đèn lọc CO2 các thứ đó, thì nó mới có thể xây dựng lên một cái hồ thủy sinh xanh đẹp được. Thì tuy nhiên là có những người mà người ta mới đi, thì khởi đầu thì như thế thôi, và quan trọng nhất là các bạn chỉ cần có niềm đam mê thôi. Dần dần các bạn sẽ tìm hiểu ra là nó phải cần thêm cái gì nữa, thì lúc đấy mới là lúc bạn thật sự là yêu thủy sinh rồi đó. Cảm ơn chị. Thì em thấy có nhiều bạn khi mà mới chơi bất kỳ môn gì thì họ thường lò mò trên mạng, họ đi kiếm những cái trang mạng, những đội nhóm, những group. Nói chung là họ ngại để mà tới trực tiếp với lại cái cửa hàng để họ xem, tại vì có nhiều khi là họ chỉ cần học hỏi kinh nghiệm chứ họ không có nhu cầu họ mua. Thì không biết là họ có thể tham khảo cái môn thủy sinh này bên mình hay không chị? Mình có một cái kênh YouTube tên là Phương Nhi Aquarium. Ở trên đó mình có hướng dẫn cách setup đó. Thì các bạn có thể, bạn mới á, và mình còn có thể chia sẻ kinh nghiệm nữa, nên là cái bạn mới nào mà muốn tự setup hoặc muốn học hỏi thêm kinh nghiệm thì có thể follow cái kênh YouTube của mình. Ngoài ra nếu mà các bạn không có thể đến được cửa hàng của mình á, thì những cái sản phẩm này mình có 2 cái website. Thì ở trên đấy vừa có thông tin vừa có giá cả rất là minh bạch, thì các bạn có thể tham khảo 2 cái website đấy của mình. Một cái là phươnghnhiaquarium.com, một cái là phươnghnhiaquarium.vn. Nếu mà các bạn có thể có nhu cầu tới trực tiếp bên mình để mà nghe chia sẻ kinh nghiệm truyền tải, mình rất là welcome các bạn đến chứ. Tại vì là mình rất vui, mình rất là mong muốn được chia sẻ cái niềm đam mê của mình tới các bạn ý. Và tất cả những cái khách hàng mua hồ của mình đều mong muốn rằng là khách hàng phải chơi được cái hồ đó lâu dài và phải trồng cái hồ thật đẹp. Thì từ cái sự thành công đó họ mới phát triển hơn nữa. Ok, cảm ơn vì buổi tham quan Phương Nhi Aquarium, và cũng cảm ơn những chia sẻ của chị vừa rồi. Rất là cảm ơn các bạn đã xem video và hãy ủng hộ mình. Nếu các bạn cần những cái kiến thức gì về thủy sinh thì đừng ngại liên hệ với mình nhé. Ok, cảm ơn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.